chào các bạn, chào các bạn kênh Trần Hồng Thi. Hôm nay thì mình sẽ làm video về Wixi mà mình đã có nha. Và tổng cộng Wixi mình có thì khoảng chừng 6-7 cái giờ các bạn sẽ đón xem Wixi của mình nha. Thì Wixi của mình cũng rất là trong đựng cho một nhỏ thôi. Đây, đựng cho một nhỏ thôi. Nó xíu xíu nè. Giờ mình sẽ bóc một cái Wixi ra nha. Đầu tiên các bạn, trước tiên là một cái Wixi hình con gấu. Hình con gấu nha. Rất là dễ thương. Mình rất là thích. Và nó có mùi thơm. Nó có mùi thơm. Bóp rất là mềm. Mình mua với giá là 15k. Của bạn mình bán. Đây nè, rất là dễ thương. Con gấu mà không? Tiếp tục là một cái Wixi hình Hello Kitty. Đây các bạn, đây là một Wixi Hello Kitty với giá 10k. Wixi Hello Kitty này cũng có mùi thơm, và nó có những cái cốm, có sô cô la nữa. Đây là Wixi Hello Kitty bánh kép. Bóp thì không đã cho lắm, nhưng mà chỉ giá 10k thì mình thấy cũng rất là được rồi, cũng rất là êm ái. Được ha. Rồi, Wixi 10k Hello Kitty. Tiếp theo là một em Wixi mình tự làm cơm nắm. Cơm nắm này thì có một cái mặt lè lưỡi nè, chân mày đậm, có hai cái mắt hồng hào. Thì cái cơm nắm mình làm bằng cái màu nước màu đen đây nè các bạn. Mình không dám bóp mạnh vì sợ nó dính tay á. Nó dính tay rất là mạnh, bóp thì không có đã. Vì mình chỉ biết làm cái suy cỡ vậy thôi. Mình sẽ làm nhiều hơn nữa để cho các bạn xem nhé. Đây, cái suy mình tự làm cơm nắm thì nó không có đều. Này các bạn thấy không? Không có đều. Nó hơi bị lệch nè. Thì mình thấy, nhưng mà mình làm vậy mình cũng giống Wixi rồi thì mình cũng thích. Tiếp theo là một em Wixi hình con mèo không mắt mũi chân tay, nhưng bếp rất là đã. Cũng màu hồng luôn và có mùi thơm. Có thể làm cái móc khóa. Cái móc khóa 15k một cái nha. Bóp rất là đã. Và em cuối cùng của chúng ta hôm nay là em với giá 20k. Như là em gấu panda. Em này là em bự nhất trong các Wixi của mình đã có. Với giá 20k mình chơi nhiều rồi nên nó hơi dơ. Mình không dám chơi nhiều. Thử ra thì không có mùi thơm. Và bếp rất là mềm. Gấu panda mình mua với giá 20k. Đây là cái Wixi mình thích nhất và cũng là cái Wixi bự nhất trong tất cả các Wixi của mình. Thì mình sẽ tổng hợp lại các Wixi của mình nhé. Đây là một Wixi gấu panda, một em thỏ, một em mèo, một em bánh kép, Hello Kitty, một em gấu hồng và một em cơm nắm. Trong đây thì có 5 cái Wixi, một cái đã làm và 3 cái và 4 cái mua nha. Tổng cộng với giá Wixi mình đã mua thì khoảng theo mình tính thì là chắc là khoảng 60k. Vì cộng lại thì 60k nha các bạn. Đây là những Wixi đây rồi. Và nếu như mình có thời gian rảnh thì mình sẽ làm thêm nhiều cái Wixi mình làm nữa để đăng lên cho các bạn xem nhé. Rồi video của mình đến đây kết thúc rồi. Tạm biệt các bạn và hẹn các bạn ở những video sau. Nhớ like, share, subscribe cho kênh mình nhé. Tạm biệt các bạn và hẹn các bạn những video sau. Trần Hồng Thi, love you, bye bye.